hơn 12.000 ca COVID-19 mới, một nửa là F0 cộng đồng. Bộ Y tế cho biết trong ngày 25 tháng 11 ghi nhận 12.429 ca COVID-19 tại 59 tỉnh thành, với 6.842 ca cộng đồng. Trong ngày Việt Nam cũng tiêm được gần 1,6 triệu liều vaccine, nâng tổng số hơn 114 triệu liều. Tính từ 16 giờ ngày 24 tháng 11 đến 16 giờ ngày 25 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.450 ca nhiễm mới, trong đó 21 ca nhập cảnh và 12.429 ca ghi nhận trong nước, tăng 640 ca so với ngày trước đó tại 59 tỉnh thành phố, có 6.842 ca cộng đồng. Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 1.582, Cần Thơ 741, Tây Ninh 683, Bình Dương 678, Bà Rịa, Vũng Tàu 658, Bạc Liêu 617, Đồng Tháp 609, Đồng Nai 543, Vĩnh Long 491, Sóc Trăng 486, Bình Thuận 402, Bến Tre 401, Kiên Giang 397, Bình Phước 342, Trà Vinh 294, Cà Mau 287, Hà Nội 264, An Giang 248, Hậu Giang 239, Lâm Đồng 235, Khánh Hòa 191, Bình Định 159, Hà Giang 135, Gia Lai 128, Tiền Giang 123, Bắc Ninh 122, Nghệ An 118, Long An 110, Thừa Thiên Huế 96, Đà Lạt 93, Quảng Nam 92, Quảng Bình 91, Đắk Nông 69, Thanh Hóa 69, Đà Nẵng 66, Hòa Bình 64, Thái Bình 60, Vĩnh Phúc 54, Nam Định 42, Quảng Ngãi 39, Phú Thọ 34, Ninh Thuận 32, Tuyên Quang 28, Quảng Trị 26, Hà Tĩnh 26, Phú Yên 24, Bắc Giang 20, Quảng Ninh 19, Hà Nam 18, Điện Biên 17, Lạng Sơn 13, Hưng Yên 13, Thái Nguyên 10, Sơn La 9, Cao Bằng 8, Ninh Bình 5, Hải Dương 5, Lào Cai 2, Hải Phòng 2. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 10.666 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.168.228 ca nhiễm, đứng thứ 37 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 150 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 11.855 ca nhiễm. Đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.163.054 ca, trong đó có 940.071 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 3 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Yên Bái, Bắc Kạn, Lai Châu. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 462.371, Bình Dương 278.780, Đồng Nai 84.508, Long An 37.754, Tiền Giang 24.239. Về tình hình điều trị, trong ngày có 5.627 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 942.888 ca trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.475 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.563 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.161 ca, thở máy không xâm lấn 205 ca, thở máy xâm lấn 520 ca, ECMO 26 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 24 tháng 11 đến 17 giờ 30 phút ngày 25 tháng 11 ghi nhận 164 ca tử vong. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh có 59 ca, Tiền Giang 13, An Giang 17, Bình Dương 13, Kiên Giang 10, Tây Ninh, Đồng Nai, Cần Thơ, Long An 7, Vĩnh Long 6, Sóc Trăng 5, Đồng Tháp 2, Bạc Liêu 2, Đà Lạt 1, Bình Thuận 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Hậu Giang 1, Quảng Ngãi 1, Trà Vinh 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 133 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 24.407 ca, chiếm tỷ lệ 2,1% so với tổng số ca nhiễm, cao hơn trung bình của thế giới là 0,1%. Tổng số ca tử vong của Việt Nam xếp thứ 34 phần 234 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 134 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 10 phần 49, xếp thứ 5 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng,
Trong ngày 24 tháng 11 có 1.578.870 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 114.591.610 liều, trong đó tiêm một mũi là 68.490.909 liều, tiêm mũi 2 là 46.100.701 liều. Tại Hà Nội, để ứng phó với dịch COVID-19, Ủy ban Nhân dân thành phố đã ban hành phương án về đáp ứng thu dung điều trị thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội với 3 giai đoạn. Cụ thể, giai đoạn 1 là 10.000 ca mắc, giai đoạn 2 là 40.000 ca mắc và giai đoạn 3 là 100.000 ca. Mục đích hướng đến là người bệnh mắc COVID-19 được theo dõi, thu dung khám và điều trị tại các cơ sở y tế như trạm y tế lưu động, trạm y tế cố định, cơ sở thu dung, điều trị COVID-19, các cơ sở y tế tuyến huyện, tuyến thành phố theo mô hình tháp 3 tầng.